Các bạn đã làm rất tốt. Giờ nhóm 1 cử một bạn đại diện. Nhóm 2 giúp nào. Nào, cô mời nhóm 1. Ồ, Chào mọi người nhé. là số 40 thiếu cách viết. Còn các số còn lại, nhóm 2 làm đúng rồi ạ. Như vậy nhóm 2 cũng rất giỏi, chỉ là hơi chậm hơn nhóm 1 một chút xíu thôi. Chắc cô có quà cho các em đây. Có nhà đi à? Rồi. Bây giờ bạn click gia vị ấy, nhưng gia vị mua đi siêu thị mua bánh gia vị nhé, được không? Ha. Ok. Làm xong rồi đúng không? Xong rồi hả? Nhưng mua cho bánh gia vị rồi về mình ăn cơm nhé, được chưa? Đi nào. Giờ phải đi tí ha. Đây là cái túi nhé. Rồi bỏ tiền đấy chứ. Này mua cho ba nhé. Đây ha, tiền mà để đây cho Ly nhé. Đi cẩn thận nhé.